Dạ xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 18 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin nhận định nhanh về thị trường cà phê, cùng những phân tích thực tế, giúp bà con nắm bắt xu hướng rõ ràng hơn. Thị trường cà phê hiện đang bước vào một nhịp điều chỉnh sau chuỗi phiên tăng khá mạnh trước đó. Trên sàn giao dịch London, giá Robusta đã giảm nhẹ về quanh mức 3.474 đô la mỗi tấn, cho thấy áp lực chốt lời ngắn hạn đang xuất hiện. Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, đây được xem là nhịp điều chỉnh mang tính kỹ thuật, cần thiết để thị trường củng cố lại mặt bằng giá sau giai đoạn tăng nóng. Diễn biến này không phản ánh xu hướng giảm dài hạn, mà chủ yếu là sự tái cân bằng cung cầu trong ngắn hạn. Ở trong nước, giá cà phê nhân xô cũng có sự điều chỉnh nhẹ tại nhiều khu vực, nhưng mức giảm không đáng kể và vẫn duy trì ở vùng giá cao. Đáng chú ý, một số đại lý và kho hàng đã bắt đầu điều chỉnh tăng nhẹ trở lại trong ngày, cho thấy lực mua vẫn chưa rút khỏi thị trường. Xét về yếu tố cung cầu, nguồn hàng trong dân hiện không còn nhiều, trong khi nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn được duy trì ổn định. Chính điều này đang tạo ra một nền đỡ giá khá vững, giúp thị trường hạn chế đà giảm sâu. Khu vực Tây Nguyên tiếp tục giữ vai trò trung tâm về nguồn cung, với mặt bằng giá dao động quanh vùng cao. Trong khi đó, khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn duy trì mức giá nhỉnh hơn, phản ánh nhu cầu gom hàng tốt và lợi thế gần các đầu mối xuất khẩu. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường hiện đang trong giai đoạn nghỉ nhịp ngắn hạn trước khi xác lập xu hướng mới. Nếu lực mua quay trở lại rõ ràng trong các phiên tới, khả năng cao giá cà phê sẽ tiếp tục phục hồi và duy trì xu hướng tăng. Tuy nhiên, bà con cũng cần theo dõi sát diễn biến từng phiên, bởi các nhịp điều chỉnh kỹ thuật có thể còn xuất hiện xen kẽ trong ngắn hạn. Nhìn chung, xu hướng chủ đạo của thị trường vẫn đang nghiêng về tích cực, với nền giá được giữ vững và lực cầu chưa có dấu hiệu suy yếu. Trên đây là những phân tích và nhận định nhanh về thị trường cà phê sáng ngày 18 tháng 4 năm 2026. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm của các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Giá cà phê Robusta trên sàn London, 3.474 đô la mỗi tấn. Giảm 54 đô la mỗi tấn so với phiên trước. Thị trường có nhịp điều chỉnh sau hai phiên tăng mạnh. Dự báo, có khả năng phục hồi tăng trở lại trong phiên chiều. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê nhân xô, điều chỉnh giảm nhẹ sau chuỗi tăng. Một số đại lý và kho đã bắt đầu nhích tăng nhẹ trở lại. Xu hướng chung, giảm kỹ thuật, chưa gãy xu hướng tăng. Giá cà phê nhân xô theo khu vực. Lâm Đồng, Lâm Hà, 87.500 đồng mỗi ký. Bảo Lộc, 87.500 đồng mỗi ký. Đức Trọng, 87.500 đồng mỗi ký. Di Linh, 87.200 đồng mỗi ký. Đắk Lắk, Cư Mơ Ga, 88.200 đồng mỗi ký. Buôn Hồ, 88.000 đồng mỗi ký. Ea Leo, Đông Năng, 88.000 đồng mỗi ký. Cờ Rông Búc, Đông Bắc, 88.000 đồng mỗi ký. Gia Lai, Pleiku, 88.200 đồng mỗi ký. Iagrai, 88.100 đồng mỗi ký. Chư Prong, Trư Rông, 88.000 đồng mỗi ký. Chư Sê, 88.000 đồng mỗi ký. Con Tum, 88.000 đồng mỗi ký. Đắk Nông, Gia Nghĩa, 88.200 đồng mỗi ký. Đắk Miêu, 88.000 đồng mỗi ký. Đắk Sông, 88.000 đồng mỗi ký. Miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai, 88.000 đồng mỗi ký. Bình Dương, 88.500 đồng mỗi ký. Bình Phước, 88.500 đồng mỗi ký. Thành phố Hồ Chí Minh, một số kho, 88.600 đồng mỗi ký. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường cà phê hiện đang bước vào một nhịp điều chỉnh mang tính kỹ thuật sau giai đoạn tăng giá tương đối mạnh trước đó. Diễn biến giảm nhẹ trên thị trường quốc tế chủ yếu phản ánh hoạt động chốt lời ngắn hạn, hơn là sự suy yếu của xu hướng chung. Tại thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô tuy có điều chỉnh nhưng vẫn duy trì ổn định ở vùng giá cao, cho thấy nền giá đang được thiết lập khá vững. Điều này phản ánh sự cân bằng tương đối giữa cung và cầu, trong bối cảnh nguồn hàng không còn dồi dào như trước. Đáng chú ý, ở một số khu vực, lực mua đã bắt đầu quay trở lại trong ngày, giúp giá có dấu hiệu phục hồi cục bộ.
Đây là tín hiệu cho thấy dòng tiền thu mua vẫn đang hiện diện trên thị trường và chưa có dấu hiệu rút lui. Trong ngắn hạn, nếu lực cầu tiếp tục được củng cố, khả năng cao thị trường sẽ sớm lấy lại đà tăng. Tuy nhiên, quá trình đi lên có thể diễn ra theo hướng thận trọng, xen kẽ các nhịp điều chỉnh kỹ thuật nhằm củng cố mặt bằng giá trước khi hình thành xu hướng rõ ràng hơn. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, sản xuất thuận lợi và bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.